Nếu các bạn từng chơi game hay đơn giản là cầm chuột kéo thả một cái icon trên màn hình, các bạn đang làm một việc cực kỳ dễ dàng đối với máy tính, đó là tịnh tiến. Bạn kéo nhân vật Mario sang phải, sang trái. Chuyện nhỏ, máy tính ở hậu trường chỉ đơn giản là lấy tọa độ X, Y rồi cộng thêm một vài con số. Nhưng khoan đã, mọi thứ bắt đầu dở trứng nếu các bạn muốn xoay nó. Thử tưởng tượng các bạn đang làm game và muốn xoay cái phi thuyền này một góc 90 độ. Nghe thì dễ đúng không? Cầm chuột xoay cái rẻ là xong. Nhưng đối với máy tính, để xoay được một vật thể, nó không thể dùng phép cộng nữa. Nó phải triệu hồi cả một hệ thống ma trận lượng giác với nào là sin, cosin, cực kỳ cồng kềnh. Di chuyển thì siêu dễ, mà xoay thì lại rắc rối một cách ngang ngược. Có một sự bất công cực kỳ lớn trong toán học đồ họa ở đây, và giải pháp cho cái đống lộn xộn này, bất ngờ thay, lại nằm ở một con số vốn dĩ không hề tồn tại. Để giải quyết cái mớ ma trận xoay cồng kềnh lúc nãy, các nhà toán học không cố gắng đẻ ra một ma trận mới để tối ưu hơn. Thay vào đó, họ quay ngược lại một phương trình cực kỳ cơ bản mà hồi đi học ai cũng từng làm qua. Đó là x bình phương bằng -1. Hồi cấp 2, giáo viên chắc chắn đã gạch chéo phương trình này và kết luận một câu xanh dờn: vô nghiệm. Lý do rất dễ hiểu. Bất kỳ số nào nhân với chính nó, dù là dương hay âm, thì kết quả luôn là một số dương. Làm sao có chuyện một số nhân với chính nó lại ra âm 1 được? Nhưng thay vì chấp nhận bế tắc, toán học đã làm một việc hơi ngang ngược. Họ cứ giả sử là cái số đó tồn tại đi, và họ đặt tên cho nó là y, viết tắt của imaginary, tức là số ảo. Nghe có vẻ vô lý đúng không? Tự nhiên để ra một con số không có thật thì giải quyết được cái gì? Nhưng các bạn hãy kiên nhẫn một chút. Khái niệm tưởng chừng như ảo ma này lại chính là chiếc chìa khóa duy nhất để chúng ta lập trình ra mọi chuyển động xoay trong thế giới đồ họa máy tính, mà không là máy bốc khói. Và để hiểu được điều đó, chúng ta phải lôi con số vô lý này đặt lên một trục số. Bây giờ, hãy tạm quên cái phương trình vô lý kia đi. Gạt đại số sang một bên, chúng ta hãy nhìn toán học dưới góc độ hình học. Các bạn hãy tưởng tượng một trục số nằm ngang, một thứ cực kỳ quen thuộc. Điểm chính giữa là số 0, bên phải là các số dương. Bây giờ, thay vì coi số 1 chỉ là một dấu chấm vô hồn, hãy hình dung nó là một mũi tên xuất phát từ số 0 và chỉ thẳng đến vị trí số 1. Trong thế giới hình học này, phép nhân không phải là cộng nhiều lần, phép nhân là một hành động biến đổi. Ví dụ, khi các bạn lấy mũi tên số 1 này nhân với 2, điều gì xảy ra? Mũi tên đơn giản là giãng dài ra gấp đôi, chạm đến vị trí số 2, rất trực quan. Nhưng câu hỏi thực sự thú vị là ở đây, chuyện gì sẽ xảy ra nếu ta lấy cái mũi tên đó nhân với -1? Nó không thể bị co lại ở dưới mức 0 được. Về mặt hình ảnh, nhân với -1, nó ép với mũi tên phải lật ngược hoàn toàn sang phía bên kia của trục số, chĩa về hướng ngược lại. Và đây chính là khoảnh khắc đầu tiên của chúng ta. Việc nhân với số âm, về bản chất hình học, không phải là một sự trừu tượng. Nó thực chất là một chuyển động xoay, một cú xoay chính xác 180 độ quanh gốc tọa độ. Hãy giữ chặt cái hình ảnh xoay 180 độ này trong đầu, vì nó là cầu nối đưa chúng ta đến một chiều không gian khác. Ok, vậy là nhân với -1 tương đương với một cú xoay 180 độ. Bây giờ, các bạn hãy ráp cái quy luật hình học này ngược trở lại phương trình vô lý lúc nãy. X nhân x bằng -1. Nếu dịch câu này sang ngôn ngữ của đồ họa, máy tính sẽ hiểu là hành động x nào, nếu tôi thực hiện 2 lần liên tiếp, thì sẽ tạo ra một cú lật 180 độ. Các bạn thử nghĩ xem nhé, một nửa của 180 độ là bao nhiêu? Quá dễ, là 90 độ. Nếu các bạn cầm một mũi tên đang nằm ngang, xoay nó 90 độ, rồi từ vị trí lơ lửng đó lại xoay tiếp 90 độ nữa, bùm, mũi tên nằm gọn ở vị trí -1. Vậy cái con số ảo y mà hồi đi học chúng ta bị bắt học thuộc lòng, thực chất không phải là một con số vô nghĩa. Nó là một chỉ thị chuyển động, xoay 90 độ. Nhưng các bạn nhìn kỹ mà xem, để xoay được 90 độ từ trục ngang, mũi tên buộc phải bứt phá. Nó không thể nằm bẹp trên cái trục một chiều chật hẹp đó nữa. Nó phải đâm thẳng lên trên, trỏ vào một khoảng không gian hoàn toàn trống rỗng, một nơi mà trước đây chưa từng tồn tại. Các bạn thấy đấy, vì mũi tên bắt buộc phải đứng thẳng lên để thể hiện được một nửa của cú lật, nó vô tình xé toạc cái không gian một chiều chật chội ban đầu. Ngay tại vị trí lơ lửng đó, tạo với trục ngang một góc chính xác 90 độ,
các nhà toán học đã kẻ một đường thẳng đứng đâm thẳng qua gốc tọa độ. Và thế là, chào mừng các bạn đến với mặt phẳng phức. Cái trục nằm ngang quen thuộc chứa các số như 1, 2, 3 hay âm 1, chúng ta gọi nó là trục thực. Còn cái trục thẳng đứng mới tinh vừa xuất hiện này chứa y, 2y, 3y được gọi là trục ảo. Mặc dù mang cái tên ảo, nhưng không gian này hoàn toàn có thật và cực kỳ logic. Từ một đường thẳng khô khan, toán học vừa tự nâng cấp bản thân lên thành một không gian 2D rộng lớn. Trên mặt phẳng này, mỗi một điểm không chỉ đơn thuần là một con số đếm nữa, nó là một tọa độ và quan trọng hơn, nó mang trong mình sức mạnh để lập trình nên mọi cú xoay. Đến đây, chắc nhiều các bạn đang thắc mắc. Ok, mặt phẳng phức thì nhìn được ấy, nhưng nó liên quan cái quái gì đến đồ họa máy tính? Liên quan gì đến việc xoay cái phi thuyền ở đầu video? Các bạn cứ bình tĩnh, hãy nhìn thẳng vào mặt phẳng này. Nếu bây giờ tôi ném cho các bạn một số phức, ví dụ như z bằng 3 cộng 4y, thoạt nhìn nó giống hệt một bài toán đại số rườm rà. Cái chữ y là mọi thứ trông rất nguy hiểm. Nhưng trong thế giới hình học mà chúng ta vừa xây dựng, con số này thực chất chỉ là một lời chỉ dẫn tọa độ cực kỳ vô hại. Số 3 nằm ở đâu? Nó nằm trên trục thực, tức là cái trục ngang. Còn 4y nằm ở đâu? Nó nằm trên trục ảo, là cái trục dọc. Giống hai đường đứt nét từ 3 và 4y, chúng cắt nhau tại một điểm duy nhất. Vậy đấy các bạn ạ, cái thứ gọi là số phức 3 cộng 4y mà bao thế hệ học sinh phải đau đầu, về bản chất nó chỉ là một cách viết khác của tọa độ 3, 4 trên màn hình máy tính, không hơn không kém. Mỗi một điểm ảnh, mỗi một góc cạnh của nhân vật game hay vị trí của cái phi thuyền, tất cả đều có thể được gán cho một con số phức tương ứng. Và một khi chúng ta đã gom được không gian 2D vào hệ tọa độ phức thì phép thuật thực sự của chuyển động mới chính thức bắt đầu. Rồi, giờ các bạn hãy mang cái phi thuyền từ đầu video trở lại và ném nó lên mặt phẳng phức này. Giả sử tâm của chiếc phi thuyền đang nằm tại tọa độ 1 cộng 2y. Nếu trong game các bạn muốn nhân vật bay sang phải 2 đơn vị và ngóc lên trên 1 đơn vị, máy tính chỉ cần thực hiện một phép tính duy nhất, lấy tọa độ hiện tại cộng thêm số phức 2 cộng y. Ngay khi phép cộng được thực thi, chiếc phi thuyền trượt cực kỳ mượt mà đến vị trí mới là 3 cộng 3y. Điểm xuất phát cộng độ rời ra ngay đích đến. Rất đơn giản đúng không? Trong thế giới của số phức, thép cộng chính là phép tịnh tiến. Kéo thả đồ vật, di chuyển camera, nhân vật chạy nhảy trên màn hình, bản chất toán học của chúng đều là những phép cộng số phức. Nhưng như chúng ta đã nói ở đầu video, việc di chuyển thì máy tính tính toán trong nháy mắt, cộng thêm vài con số thì có gì mà phải bàn đâu. Cái thực sự làm cho hệ thống đồ họa khóc thét, đó là cái phép xoay ấy. Giờ các bạn tập trung cao độ nhé. Đây là khoảnh khắc quyết định của toàn bộ video này đây. Chúng ta đang có chiếc phi thuyền ở vị trí 2 cộng y. Thay vì cộng, chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi ném cho nó một lệnh nhân? Cụ thể là nhân với tọa độ 1 cộng y. Nếu dùng toán đại số bình thường, chúng ta chỉ việc nhân bung ngoặc ra, tính nhẩm một tí là ra ngay kết quả 1 cộng 3y. Chiếc phi thuyền sẽ dịch chuyển đến vị trí mới. Nhưng khoan nha, đừng chỉ nhìn vào mấy con số khô khan đó. Hãy nhìn vào cái cách mà mặt phẳng này vận hành dưới góc độ hình học. Mỗi một con số phức luôn mang trong mình hai thông số ẩn, đó là độ dài tính từ góc tọa độ và góc nghiêng so với trục ngang. Và ngay khi chúng ta thực hiện phép nhân, một quy luật tuyệt đẹp sẽ xảy ra. Hai hành động này diễn ra cùng một lúc. Thứ nhất, độ dài của hai vectơ nhân thẳng vào nhau khiến chiếc phi thuyền bị đẩy vươn ra xa hơn. Thứ hai, và đây là điều ăn tiền nhất, góc nghiêng của chúng tự động cộng lại với nhau. Góc xuất phát của phi thuyền tự động quét thêm một góc đúng bằng góc của số thứ hai. Các bạn thấy không? Xoay một vật thể 2D, cái việc mà ma trận lượng giác phải khóc thét với hàng tá hàm sin, cosin rắc rối, giờ đây chỉ cần một phép nhân số phức cực kỳ gọn gàng. Nhân là xoay, nhân là giãn. Đến đây, chắc chắn nhiều các bạn làm game, làm đồ họa sẽ nhảy vào thắc mắc. Ủa, nhưng mà thực tế thì GPU máy tính bây giờ render 2D vẫn dùng ma trận phần cứng cho nhanh cơ mà. Đúng đấy, máy tính hiện đại có phần cứng chuyên dụng để cày cái đống ma trận đó rất nhanh trong không gian phẳng 2D. Thế nên người ta vẫn chuộng ma trận cho game 2D. Nhưng cái đẹp của số ảo không sinh ra chỉ để dừng lại ở mặt phẳng chật hẹp này. Cái quy luật nhân là xoay mà các bạn vừa xem, nó chính là bản phác thảo đầu tiên.
Nó là hệ tư tưởng cốt lõi để các thiên tài đúc kết ra một thứ vũ khí hạng nặng thực sự, thứ vũ khí duy nhất có thể giải cứu toàn bộ ngành công nghiệp đồ họa 3D khỏi một cơn ác mộng kinh hoàng mang tên Gimbal Lock. Chăm nghe không bằng một thấy. Bây giờ chúng ta hãy bước ra khỏi mặt phẳng tọa độ và nhìn thẳng vào màn hình IDE của một kỹ sư phần mềm. Để lập trình ra cái cú xoay ban nãy, chúng ta có hai ngã rẽ. Ở bên trái màn hình, đây là đoạn code kinh điển dùng ma trận lượng giác mà đa số mọi người sẽ viết. Các bạn thấy gì nhỉ? Chúng ta phải tính sin, tính cosin, tạo ra các biến tạm thời, rồi x mới bằng x nhân cos trừ y nhân sin. Code vừa dài, vừa cồng kềnh mà chỉ cần gõ nhầm một cái dấu trừ thôi là nhân vật trong game của các bạn xoay mòng mòng không kiểm soát. Nhưng nếu anh em áp dụng tư duy của không gian số ảo, hãy nhìn sang bên phải. Đây là đoạn code xoay bằng số phức, khai báo một góc quay, một phép nhân duy nhất, return z nhân rotation. Xong, nó quét sạch toàn bộ cái đống hỗn độn bên trái, nén sự phức tạp của lượng giác vào đúng một dòng lệnh. Trong lập trình, như các bạn biết thì mã nguồn không chỉ dùng để chạy đâu. Một đoạn code ngắn gọn, không có biến thừa, không có logic vòng vèo, tự nó đã là một tác phẩm thủ công cực kỳ đẹp rồi. Được chúng ta hiểu bản chất toán học không phải để nhét thêm công thức vào đầu, mà là để viết ra những dòng code thanh thoát như thế này. Và khi mọi thứ đã trở nên quá gọn gàng ở dạng số mũ và phép nhân, một chân trời mới lại tiếp tục mở ra. Nhiều ghê ta. Code gọn gàng là một chuyện, nhưng các bạn làm game sẽ lập tức nhận ra một vấn đề. Trong thực tế, chúng ta không xoay đồ vật kiểu giật cục 90 độ hay 45 độ. Chúng ta muốn một vật thể xoay liên tục, mượt mà, từ 0 độ, 1 độ, 2 độ, trơn tru từng khung hình một. Nghĩa là chúng ta cần một cái núm vặn. Một công thức nào đó mà chỉ cần thay đổi góc, nó sẽ tự động chạy vòng tròn. Và đây là lúc toán học tung ra con át chủ bài, công thức Euler. Cụ thể là E mũ y nhân theta. Trong đó, theta chính là cái núm vặn góc của chúng ta. Các bạn hãy nhìn lên mặt phẳng phức. Khi tôi vặn biến theta chạy từ 0 trở đi, cái phương trình này lập tức vẽ ra một quỹ đạo hình tròn hoàn hảo xoay quanh góc tọa độ, mượt mà tuyệt đối, không chật một ly. Bất kỳ góc nào các bạn muốn, chỉ việc ném vào số mũ, máy tính sẽ trả về đúng tọa độ trên vòng tròn. Nhưng cái hay nhất chưa dừng lại ở đó. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi vặn cái núm này một vòng chính xác là 180 độ? Trong toán học, 180 độ tính bằng radian chính là số pi. Khi theta bằng pi, điểm quay hạ cánh chuẩn xác xuống vị trí -1 trên trục ngang, tức là E mũ y nhân pi bằng -1. Chuyển số -1 sang vế bên kia, chúng ta có E mũ y nhân pi cộng 1 bằng 0. Đây được mệnh danh là phương trình đẹp nhất mọi thời đại. Nhưng dưới góc nhìn của đồ họa máy tính, nó không hề mang tính ma thuật gì cả. Nó chỉ đơn giản là một lời khẳng định hình học. Xoay liên tục nửa vòng tròn, các bạn sẽ quay ngược trở về điểm xuất phát phía bên kia. Công thức Euler thực sự đã giải quyết trọn vẹn bài toán đồ họa 2D. Nhưng mà các bạn ơi, thời đại bây giờ ai còn làm game góc nhìn từ trên xuống mãi nữa? Thực tại của chúng ta và cả thực tại của các thế giới ảo như Unity hay Unreal Engine là một không gian 3 chiều rộng lớn. Hãy nhìn mặt phẳng phức 2D mà chúng ta vừa vất vả xây dựng nãy giờ. Giờ tôi nằm lấy nó và lật nghiêng nó xuống thành một cái sàn nhà. Ngay lúc này, một trục thứ 3, trục Z, đâm thẳng đứng từ dưới lên, xuyên qua không gian. Và đột nhiên, mọi phép màu của số ảo y ban nãy trở nên vô dụng. Tại sao? Vì trong không gian 2D, chúng ta chỉ có duy nhất một mặt phẳng. Vật thể chỉ có thể xoay theo một kiểu duy nhất là xoay tròn như cái đĩa. Một cái núm vặn y là quá đủ. Nhưng ở môi trường 3D này, một chiếc máy bay có thể chúi mũi xuống, có thể lộn nhào sang hai bên và có thể quay đuôi sang trái phải. Có tới 3 trục xoay độc lập. Chúng ta chỉ có một chiều ảo y nhưng lại có tới 3 hướng xoay. Toán học lại một lần nữa lâm vào bế tắc. Chúng ta xoay vật thể 3D bằng cách nào đây? Lại quay về cái mắng lợn ma trận lượng giác khổng lồ ư? Khi phải đối mặt với 3 hướng xoay của không gian 3 chiều, các kỹ sư thời kỳ đầu đã nghĩ ra một giải pháp rất trực quan. Thay vì dùng một trục, họ dùng hẳn 3 cái trục lồng vào nhau. Hệ thống này được gọi là góc Euler, hay các bạn có thể hình dung nó giống hệt 3 vòng tròn gimbal đang lồng vào chiếc phi thuyền của chúng ta. Vòng ngoài cùng quản lý hướng xoay trái phải,
vòng ở giữa lo việc nót mũi lên xuống và vòng trong cùng điều khiển việc lộn nhào. Nghe ok nhỉ? Mỗi vòng gánh một trục, cứ xoay vòng nào thì phi thuyền nghiêng theo vòng nấy. Mọi thứ hoạt động cực kỳ trơn tru cho đến khi một tình huống oái oăm xảy ra. Các bạn hãy nhìn thật kỹ chuyện gì sẽ xảy ra nếu chiếc phi thuyền ngóc mũi lên chính xác 90 độ. Vòng giữa xoay 90 độ và đột nhiên trục của vòng trong cùng và trục của vòng ngoài cùng bị ép nằm đè lên nhau. Hai trục xoay chập làm một. Ngay khoảnh khắc này, hệ thống bị tước đi một chiều tự do. Nếu bây giờ các bạn muốn phi thuyền lộn nhào theo chiều ngang, các bạn không thể làm được nữa. Cho dù các bạn vặn vòng trong hay vặn vòng ngoài, chiếc phi thuyền cũng chỉ quay mòng mòng quanh đúng một cái trục duy nhất. Tình trạng tuyệt vọng này có một cái tên cực kỳ nổi tiếng trong ngành kỹ thuật, đó là Gimbal Lock. Trong những tựa game 3D đầu tiên, hay thậm chí là trong chính con tàu vũ trụ Apollo 11 hạ cánh xuống mặt trăng, Gimbal Lock là một cơn ác mộng. Lập trình bằng ma trận gấp Euler đồng nghĩa với việc bạn đang chôn một quả bom nổ chậm vào hệ thống. Cứ hễ nhân vật ngẩng đầu lên 90 độ, hệ thống nội suy chuyển động sẽ bị xoắn lại, camera lật ngược và toàn bộ hệ thống điều khiển hoàn toàn tê liệt. Để phá vỡ cái ngục tù Gimbal Lock này, ma trận góc Euler đã thất bại và cái không gian số phức 2D ban nãy cũng không đủ sức gánh vác. Chúng ta cần một không gian lớn hơn nữa. Năm 1843, nhà toán học vĩ đại William Rowan Hamilton đang đi dạo qua cây cầu Brougham ở Ireland. Ông đã vắt óc suy nghĩ suốt nhiều năm trời. Làm sao để có thể nhân các điểm trong không gian 3 chiều, mượt mà và thanh lịch, giống như cách chúng ta đã làm với số phức ở 2 chiều. Và rồi, trong một khoảnh khắc lóe sáng, ông nhận ra mình phải táo bạo hơn nữa. Một chiều ảo y là không bao giờ đủ. Cảm xúc trào dâng đến mức ông rút ngay con dao găm trong túi ra và khắc thẳng lên thành đá của cây cầu một phương trình định hình lại toàn bộ nền đồ họa máy tính tương lai. Đó là y bình phương bằng g bình phương bằng k bình phương bằng y nhân g nhân k, và tất cả đều bằng âm 1. Chào mừng các bạn đến với siêu số phức Quaternion. Thay vì chỉ có một trục ảo y, Hamilton đã đẩy ra thêm 2 trục ảo độc lập nữa là g và k. Để xoay một vật thể 3D an toàn, Quaternion không tính toán trong không gian 3 chiều. Nó kéo chiếc phi thuyền của chúng ta bước vào một không gian toán học gồm 4 chiều, bao gồm một phần thực làm gốc và 3 phần ảo làm hệ trục quay. Bằng cách mượn chiều không gian thứ tư này để làm bàn đạp tịnh tiến gốc, Quaternion đã vĩnh viễn xóa sổ hiện tượng chập trục Gimbal Lock. Bây giờ, hãy mang chiếc phi thuyền 3D trở lại, nhưng lần này chúng ta sẽ đập bỏ hoàn toàn 3 cái vòng tròn gimbal vật lý cồng kềnh kia đi. Chúng ta sẽ thả nó vào không gian của Quaternion. Thay vì bắt máy tính phải xoay lắc nhắt từng trục X, rồi trục Y, rồi trục Z để ra được góc nghiêng mong muốn, Quaternion là một việc cực kỳ thông minh. Nó nhập tất cả lại làm một. Nó dùng 3 chiều ảo là Y, G, K để tổng hợp thành một mũi tên duy nhất chĩa thẳng vào không gian làm trục xoay. Và sau đó, nó dùng chiều thực còn lại để hoạt động như một cái núng vặn, xoay chiếc phi thuyền một góc mượt mà quanh đúng cái trục đó. Các bạn xem này, một vũ đạo hoàn hảo. Chiếc phi thuyền có thể lộn nhào, ngóc mũi và xoắn ốc cùng một lúc. Không có sự ưu tiên trục nào trước, trục nào sau. Không có cái vòng nào đè lên vòng nào. Mọi góc độ phức tạp nhất đều được đi đường tắt qua không gian 4 chiều, giúp vật thể xoay trơn tru, không có một điểm chết. Nếu các bạn đang chơi những tựa game bom tấn AAA hay trực tiếp code vật lý trên Unity và Unreal Engine 5, thì đây chính xác là những gì đang chạy ngầm bên dưới GPU. Mỗi khi các bạn gọi hàm xoay nhân vật, máy tính không dùng lượng giác, nó đang dùng những con số siêu ảo này. Một khái niệm tưởng chừng như chỉ là trò chơi toán học của thế kỷ 19, lại trở thành nền móng vững chắc nhất để xây dựng nên toàn bộ những thế giới ảo siêu thực của chúng ta ngày hôm nay. Vậy là chúng ta đã đi đến cuối chặng đường. Các bạn thấy đấy, từ một phương trình vô lý bị gạch chéo ở trường cấp 2 cho đến một hệ thống toán học 4 chiều đang gánh vác toàn bộ nền công nghiệp đồ họa hiện đại. Toán học chưa bao giờ là những con số chết nằm trên giấy, nó là một thực tại song song. Bất cứ khi nào các bạn xoay một góc camera trong game, ném một quả lựu đạn ảo hay thiết kế một nhân vật 3D, các bạn đang trực tiếp thao túng cái thực tại song song đó bằng sức mạnh của số ảo và Quaternion. Hiểu được bản chất của những con số này, các bạn sẽ không còn code như một cái máy copy-paste nữa. Các bạn đang thực sự làm chủ không gian đấy.
Cảm ơn các bạn đã kiên nhẫn đi cùng tôi trong video này. Nếu các bạn thấy việc hình học hóa toán học giúp mình giác ngộ ra được điều gì đó thú vị thì đừng quên để lại một đăng ký cho kênh nhé. Và nhớ bật cái chuông thông báo lên để chúng ta tiếp tục lật tung những bí ẩn khác của thế giới khoa học máy tính trong các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.